Dùng xà phòng kiểm tra chỗ này thủng luôn này, nổi bong bóng lên. Bộ dụng cụ phá xe này với những cái lỗ to để vá bằng cao su non, còn với những cái lỗ nhỏ như thế này chắc sẽ dùng keo, và có những cái nấm vá như này. Lỗ này rất nhỏ thôi,